Firstly, can you introduce a little bit about yourself and some of the highlight updates of Nim recently? Yeah, so I'm Jaya Clara Brecky, that's my full name, and I'm the CSO at Nim, which means that I take care of and develop our strategy about how best to communicate the Nim project and communicate our perspective on the future of privacy and why privacy is important and how it fits within broader technological and social developments in the world. In terms of highlights, we've had a really great year so far, so I'm happy to be able to report on some of these. We've had a lot of very good interest from investors. We had investment from Binance and closed a round led by Polychain earlier this summer, so we're very excited about that. And hopefully we can also announce some new investment news coming up in the next few weeks. We're also very pleased to say that we received 2 major grants from the European Commission. So the first was to work on ways of improving the efficiency of the cryptography that we use called Sphinx. And secondly, the other grant we got from the European Commission was looking at how to extend privacy features to COVID-19 vaccine passports. So we're building a prototype around that. So that's another exciting highlight from this year. Apart from that, the investment has allowed us to really expand the Nim team. So we're a much bigger team right now, and we're really gearing up to the launch of the mainnet later this year. Yes. Okay, let me translate your answer to our community. Bạn Zaya vừa giới thiệu thì bạn ý tên là Zaya và hiện tại thì bạn ý đang là CSO ở tại Nim và phụ trách tất cả các cái vấn đề mà liên quan đến việc là phát triển cộng đồng cũng như là đưa ra các cái chiến lược để đưa cái dự án cũng như là công nghệ của Nim trở nên phát triển hơn và được nhiều người biết đến hơn. Và bạn ý giới thiệu một chút về các cái thành tựu mà hiện tại thì Nim đang có thể đạt được. Đó chính là đầu tiên thì là Nim đã nhận được sự quan tâm của rất là nhiều nhà đầu tư cũng như là tổ chức, và đặc biệt là đã có khoản đầu tư từ Binance và đã kết thúc thành công được cái vòng đầu tư đến từ Polychain dẫn đầu ở trong cái mùa hè này, khi mà Polychain là người lead cái vòng đầu tư của Nim. Và hiện tại thì Nim đang có một số các cái tin tức rất là thú vị và có thể công bố ở trong tuần tới dành cho mọi người. Và Nim thì đã nhận được 2 khoản tài trợ rất là lớn từ cái Ủy ban châu Âu. Và đầu tiên thì sẽ là Nim sẽ tìm cách để có thể khắc phục tất cả các cái hiệu quả của cái code mà Nim đang sử dụng, được gọi là biết đến cái tên là Sphinx, hay còn gọi là nhân sư nếu mà mọi người có thể hiểu như thế. Và cái thứ hai là để có thể mở rộng tất cả những cái tính năng bảo mật về việc khi mà mọi người tiêm cái vaccine phòng tránh Covid thì mọi người sẽ có thể bảo mật được tất cả các cái thông tin của mình trong cái quá trình mà mọi người nhận các cái mẫu test thử nghiệm này cũng như là xét nghiệm, để có thể đảm bảo được cái quyền riêng tư dành cho mọi người khi mà mọi người tham gia khám sức khỏe. Okay, you can keep going. Yeah, great. So I would also like to highlight our technical roadmap. So, so far we've managed to reach pretty much every single target this year. Our main milestone is to launch the token and the mainnet. But leading up to that, of course, we need to make sure that the testnet and all aspects of the infrastructure is ready. So we've launched the Nim Network Explorer, a block explorer, and a web wallet, which we're currently building and developing as part of the Milhan testnet. We're also in the process of onboarding validators and gateways, which we're currently doing. Very soon, hopefully, validators will become permissionless, meaning anyone can join to run a Nim network validator. That's hopefully coming up in the near future. And we've also managed to deploy the delegated staking mechanism and proof of mixing, which is a kind of key part to ensure the quality of service in the network and getting the reward systems to work well. I would also like to highlight the Nim Crypto Economics. So we've done some modeling on the crypto economics of the Nim network to see if it's financially viable, to look at the kind of return of investment for network participants, and looking at the kind of cost of running the overall system. So we've been doing a whole bunch of modeling on this, and it's looking very good. And we're hoping to publish a paper very soon on the results of our models. And finally, we are also building the Nim privacy credentials and decentralized public key infrastructure. So once we've kind of achieved all these technical milestones, we can arrive at the mainnet, and we're very much looking forward to be able to announce that to the community.
Okay, that would be great. Thì bạn ý vừa có chia sẻ là bạn đấy đã nhấn mạnh rằng các cái sơ đồ kỹ thuật mà Nim đang phát triển, và đặc biệt là các cái vòng mà đầu tư khi mà Nim đã kêu gọi thành công được đến từ các vòng đầu tư của các dự án. Thì cho đến nay thì Nim cũng đang cố gắng để có thể phát triển hơn các cái quy mô nhân sự của dự án và phát triển với các cái hoạt động cụ thể. Mình có thể liệt kê cho mọi người một số các hoạt động cụ thể như sau. Đầu tiên thì là Nim sẽ khởi chạy tất cả các cái validator ở trên mạng Nim để có thể khám phá các cái blog này và các kết nối các cái ví ở trên web mà Nim đang xây dựng ở trong cái mạng thử nghiệm có tên là Minhen. Và thứ hai là Nim sẽ giới thiệu các cái validator và các cái gateway mà Nim đang thực hiện, và rất nhanh sau đó thì các cái validator thì sẽ có thể là không phải là bất kỳ ai cũng có thể tham gia vào các cái validator này, mà sẽ có thể phải thực hiện các cái yêu cầu cũng như là kiểm tra rất là nghiêm ngặt thì mới có thể trở thành các cái validator đó. Ngoài ra thì với công nghệ của Nim thì Nim đã phát triển cái bằng chứng về cái mixing, hay còn gọi là cái mix mining, với cái cơ chế được staking khi mà bạn có thể ủy quyền này. Đây là một phần rất là quan trọng để có thể đảm bảo được các cái chất lượng dịch vụ ở trong mạng Nim, cũng như là các cái hệ thống phần thưởng khi mà Nim dành cho người dùng để có thể đảm bảo được cái sự hoạt động rất là tốt. Thứ hai là về cái nền kinh tế của cái token của Nim. Thì cái hiện tại thì Nim đang triển khai một số các cái mô hình thử nghiệm và đã thấy khá là ổn khi mà Nim có thể cân bằng được các cái khả năng tài chính này và thực hiện các cái phần thưởng cũng như là các cái chi phí của hệ thống Nim, và sẽ sớm được công bố các cái kết quả này. Và bất kỳ ai khi mà chạy nốt ở trên mạng lưới của Nim thì đều có thể nhận thưởng. Và cuối cùng là cái tin tức mà bạn ấy muốn nói là khi mà Nim ra mắt được cái mainnet thì đây là một cái mốc rất là quan trọng mà Nim muốn đạt được cái mục tiêu ở trong cái thời gian vào cuối năm nay. Và khi mà có những cái tin tức như thế này thì Nim sẽ có thể ngày càng phát triển hơn nữa và trở nên thân thiện hơn với người dùng, và mọi người sẽ có thể tiếp tục được theo dõi tất cả những cái tin tức đấy để mọi người có thể tìm hiểu hơn về dự án của Nim. Yeah, okay. So let's come to the next question about why was the Nim founded and what is your focusing strategy to accomplish your mission? Bạn có thể chia sẻ một chút về cái lý do mà Nim được thành lập và những cái hoạt động mà Nim đang thực hiện để có thể đảm bảo được các cái sứ mệnh mà Nim đang theo đuổi được không ạ? Thank you for that question. Nim was founded in order to end the age of internet surveillance. The initial motivation came after the Edward Snowden revelations, which showed that the internet had really turned into a vehicle for mass surveillance and was used by the United States National Security Agency to spy on the world. And so we can say that for at least the past 10 to 15 years, surveillance has been and become more and more the technical and business model of the internet as we know it. Mass surveillance is used to grab data. It's used to create profiling algorithms that's used to target people for commercial purposes, to manipulate opinions, manipulate elections, and for military purposes, including drone strikes of innocent people. So, you know, this is our mission, is really to kind of battle that. And in fact, already the early cypherpunks back in the 1980s showed or knew or could see how the internet might turn into a mass surveillance system. And so they campaigned for encryption to be available for everyone, so people can protect themselves from authoritarian and violent governments, and so people can protect themselves from manipulative and exploitative technology companies. This group of people, you know, the cypherpunks were really also the early beginning of Bitcoin and blockchain as we know it today. Mm-hmm. Okay, I really love your ideal projects, absolutely. So let me translate. Khi bạn ấy đã chia sẻ rằng là Nim thì được thành lập để có thể lập ra để có thể chấm dứt cái sự giám sát của internet, bởi vì như mọi người biết là cái internet hiện nay khi mà chúng ta sử dụng ấy, thì cái quyền riêng tư chưa thật sự là được đảm bảo và hầu như là sẽ bị kiểm soát bởi một bên thứ ba. Và trong ít nhất thì từ 10 đến 15 năm thì Nim nhận định rằng là cái việc giám sát này thì nó sẽ trở thành một cái mô hình kỹ thuật và một cái mô hình kinh doanh của internet, và cái việc này thì sẽ khiến cho là mọi người có thể lấy các cái dữ liệu này và tạo các cái thuật toán để có thể nhằm vào các cái mục đích, ví dụ như là có thể nhằm vào các cái mục đích tấn công các cái quyền riêng tư này, hoặc là trong cái mục đích quân sự thì bạn có thể tấn công vào những cái máy bay không người lái và có thể gây ảnh hưởng khá là tiêu cực. Và trên thực tế thì khi mà Nim nhìn thấy được từ những năm 1980, khi mà cái cuộc cách mạng internet biến thành một cái hệ thống giám sát hàng loạt, và họ đã vận động để có thể mã hóa tất cả các cái khả năng đấy và để đảm bảo cho người dùng được cái tính năng là không bị thao túng cũng như là không bị kiểm soát khi mà họ sử dụng tham gia vào internet. Thì đấy chính là cái cypherpunk. Thì cái cypherpunk này cũng có thể coi đây là một cái sự khởi đầu của Bitcoin và một cái sự khởi đầu của blockchain. Yeah, okay.
So I also want to say that today encryption is not quite enough, though. So where most people are aware that encryption can help hide the content of a message, it's not sufficient for protecting the metadata of the message, and the metadata is actually far more revealing. Metadata can show where you are, who you're speaking to, how often you're speaking to this person, what type of content you're sending, and from which device. And so with Nim, we aim to continue the mission of the early cypherpunks, but to update it to suit the privacy needs of the 21st century. And this includes being able to withstand machine learning techniques and more, other types of surveillance. So Nim was founded in 2018 to build a global privacy infrastructure and to contribute to ending the era of surveillance as the default technical and business model of the internet. For us, the future of the internet is bright. We think that with all the effort, resources, and visionaries involved in building Web3 and a new internet right now, we believe there's a whole new era right around the corner where data and value that's produced from digital technologies will become much more decentralized. And for us, privacy is the cornerstone of this new era, because without privacy as a default, it's not possible for people and organizations to make meaningful decisions about what data is produced about them, about what data, or about who has access to this data and what it should be used for. With data as the raw material for machine learning and much of the digital innovation that's taking place today, the question of control over this resource makes privacy really one of the most important building blocks for the next generation of the internet. Ok, bạn ấy có chia sẻ rằng nếu mà mọi người có thể nhìn thấy ở trong cái hiện tại ngày nay thì cái việc mã hóa thì hoàn toàn là không đủ. Bởi vì trong trường hợp khi mà chúng ta mã hóa tất cả những cái dữ liệu thì nó chỉ có thể che giấu được cái nội dung của tin nhắn thôi. Tuy nhiên thì nếu như mà để có thể bảo vệ chúng khỏi những cái siêu dữ liệu như hiện nay thì đấy thật sự là chưa đủ. Mà có thể là còn có thể xảy ra cái tình trạng là mình sẽ bị rò rỉ cái thông tin dữ liệu nhiều hơn nữa. Và đối với cái siêu dữ liệu hiện nay thì có thể là sẽ cho biết là bạn đang ở đâu, bạn đang nói chuyện với ai, bạn làm gì, tần suất của bạn sử dụng cái việc đấy ra sao. Và điều này thì có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đối với cái việc là bảo mật cái quyền riêng tư của chúng ta. Và với Nim thì Nim mong muốn rằng là có thể tiếp tục thực hiện được sứ mệnh của cái cypherpunk ở đây, tức là cập nhật tất cả những cái thông tin cũng như là cái nhu cầu để có thể thực hiện các cái quyền riêng tư trong mọi người ở trong cái thế kỷ 21. Trong đó thì bao gồm là cái khả năng có thể chống được cái sự rò rỉ thông tin từ các cái kỹ thuật học máy hiện đại như hiện nay. Và Nim thì được thành lập vào năm 2018 trong cái việc là có thể xây dựng được các cái cơ sở hạ tầng bảo mật ở trên toàn cầu và góp phần là khiến cho cái mô hình giám sát đấy sẽ không còn quá là hiệu quả. Và đối với Nim thì mình thấy là cái tương lai của Internet thì sẽ được kéo dài rất là dài, và tất cả những cái nỗ lực và cái nguồn lực mà Nim nhìn thấy, và đặc biệt là liên quan đến cái web 3 khi mà muốn hướng tới cái sự phi tập trung, thì đây sẽ là một cái kỷ nguyên hoàn toàn mới cho cái việc là dữ liệu và giá trị được tạo ra từ những cái công nghệ kỹ thuật số sẽ không có bị rò rỉ và đảm bảo tất cả những cái quyền riêng tư dành cho mọi người, và mọi người hoàn toàn có quyền là kiểm soát tất cả những cái dữ liệu của bản thân và không tiết lộ chúng ra ngoài. Với những cái dữ liệu là những cái nguyên liệu dành cho cái việc là phát triển machine, tức là phát triển cái kỹ năng học máy, thì phần lớn là nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc là đổi mới cái kỹ thuật số đang diễn ra hiện nay như thế nào. Và cái câu hỏi về cái quyền kiểm soát của Nim tạo ra cho mọi người để khiến cho cái quyền riêng tư của chúng ta được bảo mật, thì đấy là một trong những cái yếu tố quan trọng nhất mà Nim muốn hướng tới, và để đảm bảo được là sẽ có được cái sự đảm bảo cho cái việc quyền riêng tư ở trong tương lai. Yeah, okay. So as you sharing about the privacy and your mission, so what is the main products of Nim and how will the product promote decentralized markets? Bạn có thể chia sẻ một chút thông tin về các cái sản phẩm chính của Nim là gì và những cái việc mà Nim đang thực hiện để có thể thúc đẩy được cái trong cái thị trường mà phi tập trung hiện tại được không ạ? So the main product of Nim is a decentralized global mixnet. What this means is that people and organizations can send internet traffic through the mixnet. The traffic will be wrapped in layers of what's called Sphinx encryption and then sent through 3 layers of mix nodes, which will then mix the encrypted packets with other internet traffic and add small delays so that it then becomes impossible for people to trace, who's speaking to who, or to grab any of the metadata and do a kind of bigger traffic analysis. So this adds, strong privacy to traffic going through the internet. The mixnet is a global decentralized network, and we currently have about 5,000 nodes that's running the Milhan testnet.
The nodes in the network get rewarded with Nim tokens for their work to provide privacy. So this is the network layer, and we like to call it layer 0 because it can provide, extra metadata protection and privacy for, blockchain layers 1 and 2 as we know it. To answer the second question about how Nim promotes decentralized markets, we do this in 2 ways, let's say. So firstly, by incorporating our own decentralized token market to run the Nim infrastructure. And here I mean the Nim token and the way that it's used for maintaining and scaling the Nim network by rewarding network participants according to demand. And secondly, Nim promotes decentralized markets by extending privacy to both the network layer, as I explained with the mixnet, and also to the application layer using what are called coconut credentials that allows people to develop privacy-preserving digital services on top of the mixnet. Ok, bạn ấy có chia sẻ rằng là cái sản phẩm chính của Nim hiện tại thì đây là một cái mixnet và nó sử dụng trên toàn cầu và hoàn toàn phi tập trung. Mọi người và các cái tổ chức thì có thể gửi được những cái lưu lượng để khi mà truy cập vào Internet thông qua cái mixnet này, và các cái lưu lượng truy cập này thì sẽ được bao phủ bởi một lớp mã hóa và gồm 3 lớp hỗn hợp lại với nhau để làm sao tạo nên được một cái độ trễ rất là nhỏ, tuy nhiên thì vẫn có thể đảm bảo được cái sự bảo mật trong cái dữ liệu của mọi người. Và Mixnet ở đây là một cái mạng phi tập trung toàn cầu và hiện có khoảng 5.000 node đang được chạy ở trên testnet của Nim. Đây là một con số khá là ấn tượng. Và các cái node ở trong mạng thì thường được thì sẽ được thưởng bằng cái token Nim dành cho cái việc là cung cấp các cái quyền riêng tư của họ, và đây là ở cái lớp ở trên cái lớp mạng của Nim. Và Nim thì gọi nó là cái lớp layer 0 bởi vì là nó có thể cung cấp được cái sự riêng tư của lớp 1 và lớp 2 của blockchain. Và đối với cái câu hỏi thứ hai khi mà hỏi về là Nim làm như thế nào để có thể thúc đẩy được cái thị trường phi tập trung thì có 2 cách. Thứ nhất là việc là kết hợp cái thị trường token phi tập trung của riêng mình để có thể chạy được cái cơ sở hạ tầng của Nim. Và ở đây thì Nim muốn nói đến cái việc là token Nim và việc sử dụng Nim để chạy, để duy trì và mở rộng cái mạng lưới của Nim bằng cách là thưởng cho những cái người tham gia và theo nhu cầu. Và cái thứ hai, Nim sẽ thúc đẩy cái thị trường phi tập trung bằng cách là mở rộng cái quyền riêng tư ở cả các cái lớp mạng như mà bạn ấy vừa giải thích ở trên đối với Mixnet, và cả các cái lớp ứng dụng được sử dụng để có thể cài được cái thông tin gọi là các cái thông tin xác thực ở trên cái công nghệ của Coconut, và cho phép mọi người có thể phát triển được các cái dịch vụ kỹ thuật số và bảo vệ các cái quyền riêng tư của người dùng. Yeah. So can you give us an overview of Nim token economics and what plan do you have to increase the token value as well as drive the demand for the token? Bạn có thể chia sẻ một chút về cái tổng quan về cái tokenomics của Nim và làm như thế nào để bạn có thể đưa được những cái nhu cầu về việc sử dụng token lên cao dành cho người dùng được không ạ? A very quick overview of the Nim token economics looks something like this. Someone buys or gets Nim tokens. These tokens can then be spent to get what are called bandwidth credentials. And the bandwidth credentials give access to the Nim mixnet for a certain amount of traffic. The mix nodes in the mixnet then mix this traffic. They make it private and indistinguishable. And in return for this work, they receive Nim tokens as a reward, depending on their performance. The Nim token can also be used to get what are called service credentials, which give access to privacy-preserving services offered by service providers. And this is at the application layer. So the Nim token can be used for bandwidth credentials and service credentials. In the short term, the token value will be supported by the good reputation and the fantastic partnerships that we are engaged in at the moment. So far, as I mentioned, with Polychain, Binance, Kraken, Status as well, all of which shows that there's good confidence in us as a team and in what we're building. But I think importantly, to understand the Nim token value in the long run, it's important to understand that Nim tokens are utility tokens. And what this means is that it gives access to the privacy-preserving services of the Nim network. And so the value of the Nim token will really be driven by demand for privacy at a global level and demand for privacy in general. And this extends far beyond, the crypto markets and far beyond, crypto speculation as we know it. And this is also why we're so excited about investment by institutions like the European Commission. And we're also looking into partnerships with some of the main privacy technology organizations and companies around the world. Like I said earlier, strong privacy protections is only going to become more important, both for individuals, organizations, and institutions, because without strong privacy, people and organizations can't make meaningful decisions about what their data is used for.
So privacy will, beyond a doubt, become, fundamental or be fundamental for the future of the internet. And we hope the Nim system will be able to serve, the billions of people online to do this, which in the process will also drive demand for the Nim token and sustain its value in the long term. Ok, thì tổng quan rất là nhanh về cái nền kinh tế học của Nim, cái token đấy thì mọi người có thể hiểu là đơn giản là khi mà ai mua hoặc là bán cái token Nim thì những token này có thể được sử dụng, đầu tiên là để được sử dụng được nhận những cái thông tin mà để có thể xác thực cái băng thông. Thì tức là cái thông tin xác thực về băng thông ở đây là gì? Là nó sẽ cho phép được là sẽ cho phép được sự truy cập này để sử dụng cái Nim Midnet ở trong một cái lưu lượng nhất định, và các cái Midnet nằm trong cái Midnet của Nim thì sau đó sẽ trộn các cái lưu lượng truy cập này và làm cho nó trở nên riêng tư và không thể phân biệt được. Và đổi lại cho cái công việc này thì những cái người dùng để khi mà chạy nốt ở trên cái Midnet của Nim thì sẽ nhận được cái phần thưởng bằng cái token đó, phụ thuộc theo cái hiệu suất của họ làm việc như thế nào. Ngoài ra thì cái token Nim này cũng sẽ được sử dụng để làm các cái phí dành cho các cái thông tin để xác thực các cái dịch vụ này, cho phép được truy cập vào các cái dịch vụ để bảo vệ các cái quyền riêng tư khi mà các cái nhà cung cấp dịch vụ muốn cung cấp, và điều này thì sẽ tạo nên được cái quyền riêng tư ở ngay cả cái lớp ứng dụng của Nim. Và trong ngắn hạn thì thấy là cái giá trị token của Nim thì sẽ được hỗ trợ bởi cái sự hợp tác, những cái dự án mà đã từng làm việc với Nim mà bạn ấy vừa nói như là Binance hay là Polygon khi mà tham gia vào, thì đây sẽ tạo nên được những cái hiệu ứng rất là tốt và có thể đưa cái tên tuổi của Nim đến gần hơn, đồng thời là cái giá trị của Nim cũng sẽ tăng cao hơn. Và cái quan trọng nhất ở đây, cái token Nim sẽ là một cái token tiện ích nơi mà sẽ cung cấp các cái quyền truy cập cũng như là các cái dịch vụ để bảo vệ cái quyền riêng tư của Nim ở trong mạng đó. Do đó khi mà cái nhu cầu về cái token Nim được thúc đẩy song song với cái việc là phát triển những cái nhu cầu về quyền riêng tư ở trên toàn cầu, và đối với cái thị trường tiền điện tử này, hoặc là khi mà bạn tham gia đầu tư vào token chẳng hạn như thế, thì nó sẽ có thể có những cái tiềm năng nổi bật hơn rất là nhiều. Và đó là lý do mà tại sao Nim đang rất là hào hứng khi mà có được sự đầu tư của các cái tổ chức ví dụ như là Ủy ban châu Âu, và đang xem xét thêm các cái mối quan hệ đối tác với một số các cái tổ chức công nghệ bảo mật trọng yếu ở trên toàn thế giới. Và các cái biện pháp bảo vệ cái quyền riêng tư này thì sẽ ngày càng trở nên quan trọng và đặc biệt đối với những cái cá nhân hoặc là tổ chức và các cái cơ quan lớn như vậy. Bởi vì là nếu như mà không có cái quyền riêng tư mạnh mẽ thì mọi người và các cái tổ chức sẽ không thể đưa ra được những cái quyết định về cái ý nghĩa về việc sử dụng cái dữ liệu đấy để tạo ra, và cái dữ liệu họ tạo ra để làm gì. Vì vậy có thể thấy rằng chắc chắn là cái quyền riêng tư thì sẽ trở thành một trong những cái nền tảng tương lai của Internet. Và khi mà những cái quyền riêng tư có thể phát triển và có cái tiềm năng mở rộng hơn như thế, thì cái token của Nim đồng thời cũng sẽ có thể phát triển. Và Nim hy vọng rằng là cái hệ thống của Nim sẽ có thể phục vụ rất là nhiều người, thậm chí lên đến hàng tỷ người ở trên Internet. Và điều này thì sẽ thúc đẩy dần dần đối với những cái nhu cầu dành cho mã token của Nim mà mọi người có thể dễ dàng hình dung ra khi mà mọi người muốn sở hữu. Yes. Okay, as I know, Nim as the still startup supporting a roster of privacy activities and cryptocurrency experts plan to anonymize the world. And Nim is backed by Binance Labs. So what are the most competitive advantages of Nim that help you ahead of its competitors? Bạn có thể chia sẻ cho chúng tôi một chút là khi mà Nim là một dự án mà được back bởi Binance Labs và có sứ mệnh là muốn mã hóa mọi thứ, thì đâu là những cái thế mạnh mà Nim có so với tất cả các cái đối thủ cạnh tranh của Nim được không ạ? Our competitive advantages are firstly that we're a full stack system, meaning that not only do we provide privacy at the layer 0, like I explained earlier, but also enable people to build privacy preserving services and applications using the Coconut Credential Protocol. So that combination of the network layer and application layer is quite unique. So our aim is really to build a privacy ecosystem that can be almost like a cloak for others to use when building all kinds of digital services. Secondly, our team is made up of some of the world leading researchers on Mixnet and some of the world leading information security engineers, including Claudia Diaz and George Danezis. And we also have a developer team led by Dave Hareshan that has a very strong track record of delivering on major projects. So our team is definitely one of our competitive advantages as well. And thirdly, I want to highlight that the founders of Nim and those of us in the core team, we're in this for the long term. Our mission of decentralizing the internet began way before the founding of the company Nim, and it has deep historical or deep philosophical and personal roots.
So what we're building does not just stop at the mainnet launch later this year. This is just the beginning. So this project is going to continue and it's going to grow far into the future. Yeah, ok. Thì bạn ấy có chia sẻ rằng cái lợi thế cạnh tranh mà Nim muốn nói tới ở đây thì tức là Nim là một cái hệ thống dự án hoạt động một cách rất là đầy đủ. Có nghĩa là Nim không chỉ cung cấp cái quyền riêng tư ở cái lớp không, lớp mạng, mà còn cho phép tất cả mọi người có thể xây dựng các cái ứng dụng này và áp dụng các cái dịch vụ bảo vệ quyền riêng tư và sử dụng cái giao thức đấy như là một cái trình xác thực thông tin khi mà Nim cung cấp nên cái giao thức xác thực là Coconut. Chính vậy, mục tiêu của Nim là để xây dựng một cái hệ sinh thái về cái quyền riêng tư có thể giống như một cái lớp mặt nạ để cho người khác sử dụng khi mà xây dựng tất cả các cái loại dịch vụ kỹ thuật số. Cái thứ hai là các cái thành viên của Nim thì sẽ bao gồm các cái nhà nghiên cứu hàng đầu thế giới về Mixness và về cái kỹ thuật bảo mật thông tin, bao gồm như là Claudia Diaz hay là George Danesis. Thì đây là những cái nhà phát triển dẫn đầu và có cái bề dày thành tích trong cái việc là cung cấp cái quyền riêng tư dành cho các cái dự án rất là lớn. Và cái lợi thế thứ ba ở đây đó chính là những cái người sáng lập Nim và các cái đội ngũ cốt lõi làm việc tại Nim thì sẽ có xu hướng là luôn luôn hướng tới là phát triển dự án một cách dài hạn, và sứ mệnh thực hiện cái việc là phi tập trung hóa về Internet đã bắt đầu từ trước khi cả thành lập vào Nim và có cái nguồn gốc về mang lại những cái tư tưởng cá nhân rất là sâu sắc. Và những gì mà Nim đang xây dựng thì không chỉ dừng lại ở việc là ra mắt mainnet, mà đây chỉ là một cái sự khởi đầu, và bạn ấy có chia sẻ rằng thì Nim sẽ có thể là tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong tương lai. Yes, okay, that was very impressive. What are your strategy in building a big and strong community and service you offer to them? Because we know that community is a big power to create a project, right? Thì bạn có thể chia sẻ cho chúng tôi một chút về những cái chiến lược để bạn phát triển cộng đồng và đưa cộng đồng phát triển ngày càng mạnh mẽ trong tương lai được không ạ? Community is absolutely important, especially for decentralized projects. I mean, in decentralized projects, there is no project without the community. So our main strategy is to decentralize and keep decentralizing so that our community has a real stake in the system and has a real stake in its functioning and keeping it running. Right now, we're building active communities via official Nim Telegram community channels in different languages. So far, we've got the main English channel, we've got Vietnamese, Russian, Chinese, Turkish, Spanish, and soon French and German channels as well. We also have a dedicated Keybase channel, and soon we'll be creating a forum for all our validators to be able to communicate amongst themselves. So we're really trying to build a strong community culture and a strong understanding of the project and the main mission, because the key thing is really to make sure that the community and all of the players understand the mission of the Nim system. And also that each player has the right incentives, of course, to take part, and that they understand their responsibility and their part in making this global privacy system a reality. The services that we currently offer are dedicated community managers for these different languages, and the community managers will be able to communicate directly from the core team to the communities. We have tech support that we're currently expanding to be able to maintain the growth in our communities. And when we launch, there's going to be more services related to the token itself, some of which we're building out now. So new wallet functionality, node profiles where nodes can see, and see the performance of different mixed nodes in the network and choose to delegate to specific nodes. And we're also looking forward to announcing the first user-facing applications as soon as we've reached the mainnet milestone. Okay. Thì bạn ấy có chia sẻ rằng là cái cộng đồng thì sẽ là một cái nguồn sức mạnh phát triển rất là quan trọng dành cho bất kỳ một cái hệ sinh thái cũng như một cái dự án nào. Thì cái chiến lược chính mà Nim đang theo đuổi thì vẫn là tiếp tục thực hiện cái sứ mệnh decentralized, tức là cái sứ mệnh là phân quyền để cho cộng đồng có thể tham gia thực sự vào cái hệ thống của Nim và thực hiện tất cả các cái chức năng mà cộng đồng có thể tham gia. Và hiện tại thì Nim đang không chỉ là phát triển những cái cộng đồng ở tại nhóm chính là nhóm tiếng Anh, mà Nim còn tập trung vào phát triển các cái nhóm có nhóm Việt Nam này, nhóm tiếng Nga, tiếng Trung, một số các cái tiếng bản địa khác để có thể thân thiện cũng như là mở rộng phát triển hơn cái hệ sinh thái của Nim đối với người dùng. Ngoài ra thì Nim còn có thêm các cái kênh về Keybase chuyên dụng để có thể tạo ra được các cái diễn đàn nơi mà người dùng có thể tham gia, chia sẻ cũng như là giao tiếp và tương tác với dự án. Và cái điều quan trọng là Nim muốn đảm bảo rằng cộng đồng thì sẽ là cái người mà thực hiện cái sứ mệnh về hệ thống của Nim.
Và mỗi người chơi và mỗi người khi mà tham gia trở thành một cái thành phần của mạng lưới Nim thì đều sẽ có thể nhận được tất cả những cái ưu đãi rất là thích hợp, và có thể hiểu rõ được những cái trách nhiệm hoặc là những cái nghĩa vụ mà họ tham gia vào, và họ sẽ được trả công xứng đáng cho những cái điều đó. Thì đây là cái cơ chế mà Nim dành cho cộng đồng. Và các cái dịch vụ mà hiện tại Nim đang cung cấp ở đây chính là các cái dịch vụ CM này dành cho những cái người quản lý cộng đồng chuyên biệt ở các cái nhóm local. Ngoài ra thì sẽ còn có thêm về các việc là hỗ trợ công nghệ. Khi mà Nim đang mở rộng, sau đó thì Nim sẽ phát triển thêm nhiều các cái dịch vụ hơn nữa liên quan đến việc là token này, hoặc là một trong số đó là Nim đang xây dựng một số ví liên quan đến có các cái chức năng và các cái cấu hình node, nơi mà mọi người có thể thấy được các cái hiệu suất của node và thực hiện các cái hoạt động ủy quyền cho các cái node cụ thể. Và Nim thì cũng mong muốn là sẽ có thể được công bố những cái ứng dụng đầu tiên nơi mà người dùng chúng ta có thể đạt được. Và sau khi mà Nim đã cung cấp được ra các cái phiên bản mainnet dành cho dự án của Nim thì đây sẽ là những cái mốc thời gian rất là quan trọng mà mọi người sẽ cần phải lưu ý để có thể thực hiện, cũng như là theo dõi các cái bước phát triển của dự án để theo dõi những cái hoạt động mà Nim dành nhiều hơn nữa cho cộng đồng. Okay, I think we have go through all the questions of our interview today. Thank you so much for your time. And before we end the interview, do you have anything to say with our community, especially the Vietnamese community, because we are very excited to have opportunities to know about Nim? Yeah. All I want to say is we're also very excited to be able to, engage with the Vietnamese community and to help grow the Vietnamese community with you. We would like to say that we're very interested in any feedback from the Vietnamese community. So for people to feel free to engage with the Telegram chat as much as possible. We're very interested in the Vietnamese perspective on privacy and on the Nim system. And of course, we're going to be very interested to get your feedback, once we're launching more and more products, more and more services, to see, what works for the Vietnamese community or not. So, stick around, please feel engaged, and we hope that you feel this is your project as much as ours. Yeah, okay, let me translate. Thì bạn ấy có chia sẻ rằng là bạn ấy rất là cảm ơn khi mà Nim có thể có cơ hội được tiếp cận đối với cộng đồng Việt Nam, và Nim rất là hy vọng là chúng ta có thể có thêm nhiều các cái feedback và các cái phản hồi dành cho Nim ở tại trên nhóm của Nim, để Nim có thể lắng nghe được những cái ý kiến từ cộng đồng và có thể phát triển hơn nữa về dự án. Ngoài ra thì Nim sẽ tiếp tục cung cấp cho chúng ta những cái dịch vụ rất là tốt, và đặc biệt là cái ứng dụng về cái quyền riêng tư là một cái lĩnh vực mà Nim hy vọng rằng sẽ không chỉ phát triển ở tại nhóm quốc tế mà tại Việt Nam thì cũng sẽ được quan tâm nhiều hơn đối với cái mảng này. Và tất cả những cái thông tin mà bạn ấy chia sẻ thì mình nghĩ rằng mọi người sẽ có thể tham gia vào nhóm Nim Việt Nam. Hiện tại thì cũng đang được hỗ trợ, và mình sẽ để cái link ở phía dưới video để cho mọi người có thể tham gia vào nhóm và tìm hiểu nhiều hơn về dự án.